Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thêm một món bánh hấp mềm ngon được làm từ bột gạo và những nguyên liệu đơn giản rẻ tiền. Chỉ cần bỏ ra khoảng 15 phút. Thành phẩm bánh rất là ngon, ăn ngon như là bánh há cảo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Hôm nay Hana sẽ làm nhân tôm thịt. Tôm thì mình sẽ dùng tôm lọc vỏ, sau khi rửa thật sạch và rút vỏ chỉ đen, cân được là 150 gram. Dùng khăn giấy để lau khô phần tôm này, giúp cho phần nhân mình được dai và giòn hơn. Tôm, cô bác, anh chị và các bạn đừng xay nhuyễn, ăn không ngon. Mình sẽ dùng dao đập dập tôm, sau đó băm tôm khoảng vài chục giây là được, không cần phải băm nát quá. Thịt heo thì Hana sử dụng 200 gram thịt xay. Cô bác, anh chị và các bạn nên dùng thịt vừa nạc vừa mỡ thì phần nhân sẽ ngon hơn. Mình cho thịt vào tôm, băm thêm khoảng vài giây nữa cho phần tôm và thịt được trộn đều với nhau. Cho tôm thịt này ra ngoài tô. Gia vị nêm vào gồm có 1/2 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê dầu hào. Để nhân được thơm ngon hơn thì Hana sử dụng thêm 1 muỗng cà phê rượu nấu ăn, 1/2 muỗng cà phê tiêu. Sau đó dùng đũa trộn đều hỗn hợp tôm và thịt. Sau khi trộn đều tôm thịt và gia vị xong, mình sẽ nêm thêm 1 muỗng cà phê dầu mè và 50 gram hành lá trộn đều lên. Phần nhân này mình sẽ bọc lại và để qua một bên. Sau đó mình sẽ đi chuẩn bị phân bột. Bột thì Hana sử dụng 200 gram bột gạo, 80 gram bột năng. Để bánh mềm dẻo ngon hơn thì mình dùng thêm 40 gram bột nếp. Rây đều hỗn hợp này vào tô. Cho vào son 380 ml nước, 1/2 muỗng cà phê muối và 1/2 muỗng canh dầu ăn, khuấy đều lên, đậy nắp lại, nấu sôi. Khi nước sôi thì tắt bếp, cho từ từ nước này vào bột, vừa cho vừa khuấy. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho nhiều nước quá một lần, vì nếu mà mình cho như vậy, bột dễ bị nhão, làm cho bánh khó tạo hình và khi hấp bánh bị biến dạng. Bột bây giờ vẫn còn nóng, khó nhào. Vì vậy, mình sẽ dùng phới dẹp nhào bột khoảng 1 phút cho bột nguội bớt. Sau đó cho một ít dầu ăn ra bàn, cho bột lên, nhào thêm khoảng 2-3 phút nữa, cho tới khi phần bột này thành một khối dẻo mịn là được.
Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích tạo hình hoa thì mình lấy ra một ít bột, sau đó cho một ít màu cam lên, nhào đều. Phần bột màu này mình sẽ làm nhụy hoa. Với công thức này, mình làm được khoảng 35 cái bánh. Mỗi cái bánh có lớp vỏ là 20 gram bột. Dùng tay nhồi sơ phần bột này lại, vo tròn, tạo hình, cho vào khoảng 10 gram nhân và bọc kín lại. Bánh này mình làm bột gấp đôi nhân là vừa. Nếu mà mình làm nhân nhiều, bột ít, một chút hấp xong, phần vỏ bánh dễ bị nứt ra, nhìn không đẹp mắt. Sau khi bọc bột và nhân xong, dùng tay ép cho phần bột và phần nhân hơi sát lại với nhau để một chút mình hấp, bánh không bị phù. Và áo một ít dầu ăn chống dính bên ngoài. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích dùng khuôn tạo hoa, bây giờ mình cũng có thể đem đi hấp. Nếu mà mình dùng khuôn thì chỉ cần cho phần nhụy hoa lên chánh giữa, sau đó đặt phần bột này lên. Trước khi cho bột vào khuôn, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ áo điều dầu. Mình áo dầu bên ngoài bột nhiều thì một chút bánh lấy ra sẽ dễ dàng hơn. Chỉ cần đặt phần bột bánh này vào khuôn, sau đó ấn cho phần bột và phần nhụy hoa dính lại với nhau và dàn đều phần bột bánh ra. Chỉ cần lật ngược khuôn lại, đập nhẹ lên tay là bột dễ dàng lấy ra khỏi khuôn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn chống dính không kỹ, phần bột bánh này dễ dính vào khuôn, khi lấy ra biến dạng không còn đẹp với hình dạng ban đầu. Tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Trong lúc tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi tạo hình xong thì mình cho bánh lên hấp ở lửa vừa khoảng 12 phút là bánh chín. Trong 12 phút, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp xả hơi 2-3 lần. Làm như vậy bánh mình không bị biến dạng. Sau 12 phút, mình sẽ dỡ nắp ra, quét một ít dầu ăn trên mặt bánh giúp cho bánh luôn mềm ngon và bóng đẹp. Bột này rất là mềm nên khi hấp, cô bác, anh chị và các bạn chỉ hấp một lớp, đừng chồng lên, bánh bị dính và biến dạng lấy ra không được đẹp. Đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi vừa hấp xong. Bánh vẫn giữ nguyên hình dạng ban đầu, vừa bắt mắt, vừa ngon miệng. Bột bánh thì rất là mềm và ngon, hương vị nhân tôm thì đậm đà, bên trong hơi mọng nước. Bánh ăn rất là giống với bánh há cảo của người Hoa. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích món ăn này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều.